Mùa đông đến, thời tiết trở nên rét giá lạnh. Cùng với nó, rất nhiều loài động vật sống trong tự nhiên cũng phải dưới đây là một số loài động vật thường hay ngủ đông. Nền nhiệt độ trong người xuống tiêu tan rất nhanh chóng, nhiệt độ cơ thể của chúng thay đổi cùng với sự thay đổi của khí hậu. Chúng phải ở lại dưới nước hoặc vào hang động, cách khe hở để ngủ đông. Lúc này, chức năng bảo vệ thời khắc của chúng phải ở mức thấp nhất, vì mùa đông là sự thích nghi, thích ứng đối với nhiệt độ môi trường cực thấp. Loài ếch và rắn là những động vật thuộc loại ngủ đông. Ngoài ra, đông là sự ngược lại, mùa hè lại là sự thích ứng của các loài động vật đối với điều kiện môi trường khô. Ví dụ, trên biển và để lên trên bờ biển do thiếu thức ăn nên khoảng mùa hè là tháng 3 quá nóng bức.
kiến thức ăn không hoạt động viên viên hô hấp yếu ớt và nhịp độ cơ thể hạ thấp trước khi đi vào giấc ngủ. Các loài động vật này được không thể và một môi trường có nhiệt độ và tiếp tục chìm vào giấc ngủ. Chúng sẽ không tìm vào giấc ngủ với sự biến đổi tốc độ mang tính cưỡng chế từ bên ngoài. Sức chịu đựng của các loài động vật đối với môi trường nhiệt độ cao và nhiệt độ thấp đều có giới hạn. Nhiệt độ rất cao rất có hại đối với sức khỏe.